Thank you, Timothy. That was a lovely song. For a new singer of the song, I think it's very good. So we would like to continue with the guest speakers. So next speaker is Mr. Tran Gandu from Phát giáo Hoa Hoa Hào. Người kế tiếp chúng tôi xin được kính mời lên ông Trần Khánh Dư, đại diện cho Phật giáo Hòa Hảo Victoria. Xin quý vị cho một tràng pháo tay để chào đón ông. Quan trọng. Good morning, everyone. In fact, I would like to say without the paper that my memory is not very sharp, so I want to read that. Just excuse me. As a refugee, I have left behind my family, my friends, and all I know. I started a journey without knowing the destination, and you might wonder why then I chose to leave my homeland. I can tell you, there's no one to leave the homeland except, in situation where no opportunity to live and to work as you wish. In 1975, the South of Vietnam lost the war, and the communist regime took hold the country and started the dictatorship. The Communist Party of Vietnam maintained its control over all public affairs and punished those who challenged its monopoly on power. Authority restricted basic rights, including freedoms of speech, opinion, association, and assembly. All religious groups had to register with the government and operate under surveillance. I can tell you one more thing. If Pauline Hanson here, and she operates one nation in Vietnam, and tell you what, she won't be survived even one day. The communist oppression and persecution were so suffocating that I wanted so much to escape the country where I have no longer have the human rights, and I tried to flee the country at any cost, even of my life, my whole life. In fact, even today, there are still both people from Vietnam who are still fleeing the communist government persecution to seek a better life. Some even say that they should rather commit to jumping into the sea than be jailed in Vietnam. What was the reason why this new refugee gave for leaving the country? The same as 1975, the country took their land, discrimination against their religion, and now, most importantly, they lost their livelihood due to the loss of fishing ground by Chinese incursion. The environment disaster caused by Formosa Steel Corporation with the contamination of many chemical and metal into the ocean has created serious consequences in Vietnam and its people. This includes long-term harmful effects on the environment, the health and the life of people, as well as the national economy. Fishermen in 4 provinces of Central Coast of Vietnam are the most directly affected. More importantly, living conditions, cultural tradition, and fishing development that took centuries to evolve are now at risk of being demolished
due to a corporation due to irresponsible action. With the death of millions of fish, the contamination of the sea will chase away even more Vietnamese fishermen, subsequently creating more favorable opportunity for Beijing invade Vietnam by putting Chinese fishermen in Vietnam deserved water. Vietnam water has already been seized by the Chinese at the Sparkly and Paracel Island. Therefore, the mass killing of fish in 4 central provinces is not only the most serious environmental catastrophe in Vietnam, but also an enormous crisis in social, political area and will affect survivability and independence of Vietnam profoundly. And I think to put Formosa for trial, make them compensate the fishermen and kick them out of the country. We need foreign investment, not foreign destruction. Thanks for listening my speech. Thank you. Cho tôi nói thêm một vài câu bằng tiếng Việt. Thực sự ra thì Phật giáo Hòa Hảo có một thời gian chiến đấu với Cộng sản đã từ lâu lắm rồi, chứ không phải sau năm 1900 bị áp bức sau năm 1945. Chúng tôi đã chiến đấu với Cộng sản từ năm 1940 cho tới năm 1947 thì Đức Thầy của Phật giáo Hòa Hảo đã bị chúng sát hại. Thì cái mối thâm thù đó chúng tôi không thể nào quên được. Và khi mà nước mất thì đạo cũng mất, chúng tôi cũng đành phải chạy thôi, chứ không thể nào mà sống với Cộng sản được. Thì tôi có một cái ý tưởng là hôm nay tới đây để dự cái lễ kỷ niệm của ngày Thuyền Nhân tại nước Úc này. Có khi nào chúng ta nghĩ rằng sang năm chúng ta sẽ làm một cái lễ kỷ niệm này tại Sài Gòn hay không? Và tôi hy vọng chuyện đó sẽ xảy ra, bởi vì hiện nay nội tình của Đảng Cộng sản đã rối bời lên hết rồi. Nội thù rồi ở ngoài nó đang công kích vô. Tôi nghĩ là cái lời nói của tôi như vậy có thể sẽ sang năm sẽ ứng được. Xin cảm ơn quý vị. Elisa? Oh, you're here. Thank you, Mr. Tran Gandu. Our next speaker is Nho Xuan Hoang. Xin cảm ơn ông Trần Khánh Dư, đại diện cho Phật giáo Hòa Hảo. Người kế tiếp đặc biệt năm nay chúng tôi có một em là một người tầm trú nhân, người thuyền nhân và đang xin tị nạn ở tại nước Úc. Em Ngô Xuân Hoàng, xin quý vị chào đón em Ngô Xuân Hoàng, đại diện cho các em tầm trú ở tại nước Úc này. Kính thưa toàn thể quý vị lãnh đạo trong cộng đồng người Việt, kính thưa quý vị khách mời, hôm nay con rất là hãnh diện vì được đại diện cho toàn thể anh em thuyền nhân mới đến Úc để xin bày tỏ một vài tâm tư và nguyện vọng của chúng con. Lời đầu tiên thì xin chân thành cảm ơn đến toàn thể quý vị, toàn thể tất cả mọi người ở cộng đồng người Việt ở đây đã giúp đỡ chúng con rất nhiều trong thời gian vừa qua, và đặc biệt là lòng biết ơn sâu sắc đến đất nước và chính phủ Úc đã bảo vệ và cưu mang chúng con suốt 4 năm vừa qua. Kính thưa quý vị, hơn 40 năm về trước thì đã có hàng trăm ngàn người đồng bào của chúng ta đã phải bỏ mạng trên đường vượt biên để trốn chạy cộng sản và tìm đến bến bờ tự do. Thì và cho đến ngày hôm nay vẫn còn rất là nhiều người phải bỏ chạy và tìm đến đây. Tại sao lại như vậy? Để xin thưa rằng tại vì sống dưới chế độ cộng sản, chúng tôi không hề có một chút quyền cơ bản của con người. Chúng tôi được nghe, không được nói, được nhìn nhưng không được bày tỏ quan điểm. Theo đạo thì bị kỳ thị, bị phân biệt đối xử. Biểu tình thì bị đánh đập, bị bắt bớ, bị bỏ tù. Đất đai nhà cửa thì họ cướp, họ lấy lúc nào cũng được.
Vượt biên là hai từ mà tất cả những người chúng ta ở đây ai đã từng trải qua thì cũng lúc mà nghe thấy đều phải run sợ vì khiếp, vì phải trải qua rất là nhiều đau khổ. Khi mà chúng con đã phải đánh đổi tất cả mọi thứ, kể cả cái mạng sống là thứ quý giá nhất của con người để đến được đây. Và khi được đất nước Úc cưu mang và bảo vệ, chúng con như được sống lại thêm một lần nữa. Và bây giờ đây chúng con đã và đang cố gắng hết sức để làm tất cả mọi thứ, học hành, làm việc và tham gia tất cả các sinh hoạt của cộng đồng, với mong muốn rằng chính phủ Úc và đất nước Úc sẽ mở rộng vòng tay và cho chúng con một cơ hội để làm lại cuộc đời ở đất nước này. Xin chân thành cảm ơn. I'm speaking on behalf of all the asylum seekers, Vietnamese asylum seekers in Victoria. Today, I thank you for allowing me to have a few words and a few thoughts that of our refugees, asylum seekers. Ladies and gentlemen, the first words I would like to say is to thank you, the Vietnamese community, who have been helping us, supporting us so much in the past few years, especially Australia and the Australian government, who have taken us into its protection and in the last 4 years. Ladies and gentlemen, 40 years ago, there were nearly 500,000 of your people, our Vietnamese people, who have had to left our country in escape of the Vietnamese communists and seeking freedom. 40 years later, there are still people like us seeking freedom in Australia. And why? The answer are, living under the communist regime in Vietnam, we don't have any basic rights of a human being. We are allowed to listen, but we are not allowed to speak. We are allowed to see, but we have no rights to protest. If we are religious, then we are discriminated. If we stand up for our rights and marching on the street, then we are brutally oppressed. And if we express our views, then we are being charged with anti-communist regime, anti-regime, and counter-revolutionary thoughts. And many of us have died inside the police cells, just simply after being arrested. Our houses can be lost to the regime anytime because they are in total control. And if we're thinking of being a boat person escaping, all of you here can understand the feeling and the anxiety of escaping Vietnam by boat. But for us, once again, we did the same thing because we rather sacrifice and trade off the most precious thing that a person can possess, that is his own life, rather to trade off for freedom. And today we are here and we have been so lucky to survive, to come to Australia, to enjoy the freedom that we have experienced so far through the Vietnamese community here, as well as a very humanitarian, very democratic country like Australia. We are still seeking a permanent life that we have sought here in Australia, the freedom and democracy. We have done everything we can, including working, studying, and do whatever we can to show that we can be, just like all of you, a great citizen to this nation if we are allowed to stay as refugees. So thank you very much, ladies and gentlemen, for listening.
Okay, thank you, Nho Soan Hoàng. We've got a performance next from Viễn Trân. Dạ, bài hát kế tiếp là một bài hát khá quen thuộc với cộng đồng chúng ta do chính người nhạc sĩ sáng tác, và ngày hôm nay anh cũng sẽ là người hát bản nhạc thương tiếc, nói về một cái cảnh tình của một người tị nạn mà rất nhiều người chúng ta đã từng chứng kiến và nghe qua. Xin quý vị chào đón anh Viễn Trình với bài hát thương tiếc. Thank you, Phong. Ladies and gentlemen, I wrote this song about 12 years ago, and as everyone here, I know that each of you has got at least, or know at least, one person, or maybe your relative, your brother, your sister, your father, your mother, etc., and that have sacrificed their life on the way to freedom. And this song is written to dedicate for those who sacrifice their life on the way to freedom, for us to have a better life here, a better for us to enjoy the democracy here in Australia. And this song is now sang by Hà Nguyễn and Mỹ Linh, who are very active in Vietnamese community in Victoria. And và sau đây xin mời anh Hà và Mỹ Linh lên trình diễn qua tiếng đàn của chính Viễn Trình. Thank you, Viễn Trình. Kính thưa quý vị, sự thật ra cái bài hát của Viễn Trình viết, chúng tôi trình bày, thật sự tôi không dám hát một mình, là bởi vì mỗi lần mà khi mà tôi hát, cho nên hôm nay chúng tôi mời Mỹ Linh cùng hát với tôi nhạc phẩm Tiếc Thương. Giữa biển trong rừng, trong một năm mùa xuân, tôi có người vợ giờ đã thành nước mắt. Tôi có người chồng giờ đã qua quê hương. Tôi có người yêu ra đi giữa tôi hơn. Tôi có người bạn còn lại chỉ là tiếc thương. Hôm nay tôi đến nén hương này dâng lên tổ quốc lòng đầy tiếng thương.
xưa. Tôi có người chị, lòng còn nặng vết thương. Bao năm qua rồi chưa quên hết đoạn trường. Tôi có người cha bỏ mình trên đường tị nạn. Tôi có người mẹ ở lại ngóng tin vui. Tôi có người con tìm tự do bỏ xa giữa biển trong rừng không một năm mùa xuân. Tôi có người vợ giờ đã thành nước mắt. Tôi có người chồng giờ đã hóa quê hương. Tôi có người yêu ra đi giữa tuổi thân. Tôi có người bạn còn lại chỉ là tiếng thương. Hôm nay tôi đốt nén hương này dâng lên tổ quốc, lòng đầy tiếc thương và dâng cho những oan hồn ra đi bỏ xác trên đường tìm tự do. Hôm nay tôi đốt nén hương này dâng lên tổ quốc, lòng đầy tiếc thương và dâng cho những oan hồn ra đi bỏ xác trên đường tìm tự do. Distinguished guests, ladies and gentlemen, and young people in particular. My name is Phong Nguyen. I'm also the chair of the Vietnamese Cultural Heritage Center, also known as Đền thờ Quốc Tổ. I want to have a few words before we have our main ceremony today, and particularly to the young people who are here, who are the descendants of the survivors of the refugees' experience. Ladies and gentlemen, I remember during Anzac Day, and particularly on the Vietnam Veterans Days, one of the motto that I liked a lot from the Vietnam veteran, they say, honor the dead with fighting the hell for the living. I like that because I think today, as later on when each of us come up here with an incense stick in our hands, an offering in memory for those who have died on the way to search freedom, democracy and human rights. We are our, and maybe for young people, who many of whom have born in Australia, you are the descendants of the survivors. More than 1.5 million escaped. 500,000 have never made it. And we are, and I am a survivor. I always call myself a survivor because you're lucky to be alive out of that journey. And we must not forget that we are survivors. And being survivor, we are obliged to do something with our lives and to pay honor for those who have died so that we can live and continue
ladies and gentlemen, to do our part for those who are still suffering under the same regime that have driven away your parents, and for each and every one of us who left Vietnam. That regime is still there. And today we not only commemorate those who in our own community, but as Refugee Week, today we also pay tribute and pay and pray for all those who have lost their lives in search of freedom everywhere in the world. And that is why we are here today. So please, when you hold the incense stick, let's remember our duty as survivor is to honor the dead and fighting the hell for those who are still suffering injustices, prosecution, and human rights abuse anywhere. That is our vow to those who have died and our obligation and duty for those who have died for us to live. Thank you, ladies and gentlemen. That is the message. Kính thưa các bác, các anh chị, ngày hôm nay có rất nhiều bạn trẻ. Chúng tôi chỉ xin nói một cái câu ngắn gọn mà chúng tôi đã nghe. Đó là trong ngày Anzac Day cũng như là ngày đặc biệt là ngày Vietnam Veteran Day. Những người chiến binh Úc họ hay dùng cái câu là honoring the dead but fighting like hell for the living. Tức là hãy vinh dự những người đã nằm xuống, chiến sĩ nằm xuống, nhưng chiến đấu một cách mãnh liệt cho những người chiến sĩ còn đang sống. Thì có nghĩa là ngày hôm nay cái message đó cũng cho chính mỗi người trong chúng ta, đặc biệt là các con cháu của chúng ta, là hậu vệ của những người đã sống sót trong cái cuộc hành trình tìm tự do. Khi chúng ta nắm cái nhang trong tay ngày hôm nay, chúng ta đừng quên bổn phận của mình, đừng quên căn cước tị nạn, và phải nhớ rằng chúng ta trong khi bày tỏ lòng tri ân đến người đã nằm xuống, chúng ta có bổn phận thiêng liêng phải tiếp tục cuộc chiến đấu để giành lại tự do, dân chủ và nhân quyền cho những người dân Việt Nam hiện vẫn còn nằm trong chế độ tù đày của Cộng sản. Và đó chính là nguyên nhân mà tại sao chúng ta và con cháu chúng ta có mặt ngày hôm nay tại đất nước này. Xin cảm ơn toàn thể quý vị. Now we start our traditional ceremony to pay tribute to those who have died in search of freedom, not only Vietnamese but any refugee throughout the world. Xin kính mời bé Huy Bảo. Invite Huy Bảo to be my assistant today. So could you please, everyone please, standing for this part of the ceremony. Thank you.